Các bác có tin không? Một viên thuốc hết hạn, lôi ra từ gốc tủ, hay một nhúm đường cát pha nước chanh hàng ngày, lại có quyền năng cứu sống cả một cành hoa hồng đắt tiền đang thoi thóp nhèo nhóc. Nghe qua thì có vẻ như lời đồn vô lý trên mạng. Nhưng hôm nay, bằng kinh nghiệm thực tế trồng trọt trên sân thượng bao năm qua, cô ba sẽ bóc trần sự thật về những chất kích rễ tự nhiên siêu đỉnh, đặc biệt dành riêng cho hội đam mê làm vườn ban công, vườn sân thượng. Các bác tuyệt đối đừng lướt qua nhé, vì bí kíp nằm ở phần sau của video này. Hứa hẹn sẽ thay đổi hoàn toàn tư duy làm vườn của các bác bấy lâu nay, giúp tiết kiệm được một mớ tiền phương thuốc đấy. Chào các bác đã quay trở lại với góc nhỏ của cô ba Garden. Hỏi thật nhé, các bác mang tiếng nhà dân nghiện trồng cây, nhưng đã bao giờ cảm thấy bất lực khi cắt một cành hoa hồng, cành hoa giấy cắm xuống đất? Rồi ngày qua ngày, nhìn nó đen thui, thối nhũng từ dưới lên chưa? Cảm giác đó xót xa lắm, đúng không các bác? Trồng nông nghiệp sạch ở nhà, tiêu chí số 1 của chúng ta là hạn chế tối đa hóa chất độc hại. Thế nhưng, xài thuốc kích rễ hóa học mua ngoài tiệm thì đắt đỏ. Dùng không cẩn thận là cháy rễ, hỏng luôn cả cành non. Thực ra, bí quyết sinh tồn của cây cỏ đôi khi lại nằm ngay trong chính căn bếp của các bác. Hôm nay, cô bà sẽ liệt kê chi tiết cách pha chế chính lại thần dược tích rễ tại gia, giúp rễ mọc tua tủa như giá đỗ, mà chẳng tốn của các bác một đồng nào. Cùng lấy giấy bút ra ghi lại ngay nhé. Thứ nhất, đó chính là cành liễu. Đây là một bí quyết cổ xưa được lưu truyền từ thời Ai Cập cổ đại. Các bác biết không, cây liễu là vua của sức sống. Cắm cành xuống bùn là mọc, bí ẩn nằm ở chỗ trong cành non và vỏ liễu chứa vô vàn axit salicylic tự nhiên, một hoạt chất siêu kích rễ. Để làm dung dịch này, các bác hãy chọn những cành liễu non, vỏ còn xanh mướt hoặc hơi ngã vàng, to cỡ bằng chiếc đũa ăn cơm. Dùng kéo cắt thành những khúc ngắn cỡ 2 đốt ngón tay. Cách làm nhanh và hiệu quả nhất là các bác đổ nước đun sôi sùng sục trực tiếp vào những đoạn cành liễu này, đậy kín nắp lại, ủ qua đêm khoảng 24 tiếng để tinh chất ngấm hết ra nước. Khi đó, nước sẽ chuyển sang màu nâu nhạt. Sáng hôm sau, các bác vớt bỏ bã đi, lấy phần nước cốt đó để ngâm cành dâm, đảm bảo rễ sẽ bung ra trắng xóa, cực kỳ khỏe mạnh. Thứ hai là viên thuốc aspirin hết hạn, một triệt chiêu tận dụng đồ bỏ đi ngay trong tủ thuốc gia đình. Thuốc này bình thường hay dùng cho người, nhưng với thực vật, thành phần axit salicylic trong thuốc lại đóng vai trò như một hormone kích thích phân hóa tế bào, chống lại các loại vi khuẩn gây thối rễ cực kỳ nhạy. Phương pháp này đặc biệt xuất sắc khi các bác dùng cho cây thân gỗ cứng như hoa hồng, hoa giấy hay dâm bụt. Cách làm như sau: các bác lấy một viên aspirin loại không bọc đường, cho vào cối giã thành bột thật tơi mịn. Sau đó, hòa tan lượng bột này với khoảng nửa lít nước sạch. Các bác nhớ khuấy thật đều tay nhé. Cắm vườn gốc của cành dâm vào ngâm khoảng 2 đến 3 tiếng. Thời gian này đủ để cành hút no nê dưỡng chất. Sau đó vớt ra, để ráo nước ở chỗ râm mát rồi mới cắm vào đất. Thứ ba là nha đam, hay nhiều nơi còn gọi là lô hội. Ai cũng biết gel nha đam làm mát da rất tốt, nhưng ít ai biết nó còn có khả năng tiêu viêm, diệt khuẩn và phục hồi vết thương hở cho cây siêu đỉnh. Với cách này, bác nào lười thì cứ cắt một khúc nha đam dày thịt, rồi cắm thẳng vết cắt của cành dâm xuyên qua miếng nha đam đó, đem chôn luôn cả cụm đó xuống đất. Còn nhà bác nào trồng loại nha đam lá mỏng thì mình gọt bỏ phần vỏ xanh, thái nhỏ phần thịt trắng, cho vào máy xay sinh tố, xay nhuyễn cùng với một ít nước lọc, chắc lấy phần nước cốt hơi sền sệt đó, đem pha loãng ra để ngâm cành dâm. Nếu trong vườn không có sẵn nha đam, các bác hoàn toàn có thể bẻ một nhánh xương rồng non hoặc lấy nhánh cây thanh long băm nhỏ để thay thế. Hiệu quả kháng khuẩn mang lại cũng cao không kém đâu. Thứ tư, một loại gia vị quen thuộc, đó là nước cốt tỏi. Tỏi có chứa kháng sinh tự nhiên, sát khuẩn cực mạnh. Bác nào hay bị thối đen gốc khi dâm cành thì phải dùng ngay cách này. Các bác lấy 3 đến 4 thét tỏi, bóc sạch vỏ, rửa qua nước, rồi giã thật nhuyễn. Nhớ là phải giã nát thì tinh dầu mới tiết ra hết nhé. Sau đó, pha thêm lượng nước sạch,
gấp khoảng 5 lần lượng tỏi vừa giã. Các bác có thể dùng chổi lông quét trực tiếp hỗn hợp tỏi này lên gốc cành. Hoặc đơn giản hơn là ngâm phần vết cắt thẳng vào nước tỏi khoảng 30 phút. Vi khuẩn nấm mốc sẽ bị tiêu diệt sạch sẽ, tạo môi trường vô trùng cho rễ non nhú ra. Thứ 5 là mật ong, kháng sinh tự nhiên tuyệt vời, vô cùng thân thiện với cây trồng. Mật ong nguyên chất chứa nhiều vitamin, enzyme sinh rễ và có tính kháng nấm hữu hiệu. Nếu số lượng cành dâm ít, các bác chỉ cần dùng tăm bông quẹt một lớp mật ong mỏng dính trực tiếp lên vết cắt là xong. Trường hợp ươm với số lượng lớn thì các bác hãy lấy một muỗng cà phê mật ong pha với một ly nước ấm ấm để mật ong dễ tan hết. Quậy đều tay rồi chờ cho ly nước nguội hẳn. Sau đó ngâm cành vào dung dịch này khoảng 30 đến 40 phút rồi đem cắm. Phần nước mật ong nếu xài không hết, các bác đừng đổ đi lãng phí, cứ đậy nắp thật kín, cất vào ngăn mát tủ lạnh. Mình có thể bảo quản và dùng dần trong cỡ 2 tuần lận đó. Thứ 6 là giấm táo, kích thích mầm sống bừng tỉnh. Giấm táo cung cấp nhiều vi lượng thiết yếu, nhưng các bác phải hết sức lưu ý liều lượng nhé. Vì tính axit cao có thể làm cháy mầm non. Tỷ lệ pha chuẩn là 1/100, tức là các bác đong đúng một muỗng cà phê giấm táo. Đem pha với khoảng nửa lít nước sạch, khuấy đều rồi ngâm cành dâm vào đó khoảng nửa tiếng. Vớt cành ra để khô tự nhiên rồi cắm thẳng vào đất ẩm. Nếu kẹt quá không mua được giấm táo, các bác có thể dùng tạm giấm gạo nấu ăn trong bếp để thay thế cũng được nhé. Thứ 7 là bột quế. Đây được mệnh danh là khắc tinh số 1 của nấm bệnh. Trong quá trình gieo hạt hoặc dâm cành, nếu đất quá ẩm, rất hay sinh ra lớp nấm mốc màu trắng trên bề mặt. Các bác chỉ cần rắc nhẹ một lớp bột quế mỏng lên mặt đất là nấm mốc biến mất sạch. Trước khi cắm cành xuống đất, các bác hãy chấm nhẹ phần gốc ướt vào một chút bột quế khô, sao cho bột áo một lớp mỏng quanh vết cắt là được. Hoặc các bác hòa một muỗng cà phê bột quế vào một cốc nước ấm, ngâm cành vào đó tầm 1 tiếng đồng hồ rồi mang đi ươm, đảm bảo cành cực kỳ khỏe mạnh. Thứ 8 là vitamin B12. Đây không phải là thuốc kích rễ trực tiếp, nhưng nó lại là một loại thuốc bổ trợ xuất sắc. B12 giúp tế bào cây sản sinh nhanh chóng, chống sốc môi trường và làm cho vết cắt mau lành sẹo. Các bác mua vị B12 ngoài tiệm thuốc Tây. Lấy một viên, pha với nửa lít nước sạch, dùng thìa khuấy cho viên thuốc hòa tan hoàn toàn, rồi thả cành dâm vào ngâm. Khoảng 1 tiếng sau, vớt ra đem dâm. Tỷ lệ bật mầm chồi sẽ làm các bác cực kỳ bất ngờ đấy. Cuối cùng, thứ 9, một nguyên liệu quá đổi rẻ mạt nhưng lại vô cùng hiệu quả. Đó là đường trắng. Đường cung cấp năng lượng trực tiếp, tiếp sức cho cành dâm trong lúc nó chưa có rễ để hút dinh dưỡng từ đất. Tuy nhiên, cách này đòi hỏi sự chính xác cao. Các bác hòa tan đường trắng vào nước theo tỷ lệ 1 phần đường, 100 phần nước. Bác nào cẩn thận hơn, cứ pha loãng hẳn với tỷ lệ 1/500 cho an toàn. Tuyệt đối không pha nước đường quá ngọt, đặc sánh sẽ làm cành bị thối hỏng ngay lập tức. Chỉ ngâm cành dâm vào nước đường khoảng 20 phút thôi nhé. Sau đó vớt ra, để cho ráo nước hẳn rồi mới cắm xuống đất. Trước khi kết thúc, cô bà có một lưu ý nhỏ vô cùng quan trọng về thời gian ngâm cho các bác đây. Với các giống cây thân thảo mềm yếu, mọng nước, mình chỉ nên ngâm dung dịch tầm 20 đến 30 phút là đủ. Ngâm lâu quá, cành sẽ bị úng. Ngược lại, với cây thân gỗ cứng cáp, vỏ dày, thì các bác ráng kiên nhẫn, ngâm từ 1 đến 2 tiếng, thậm chí 3 tiếng, để hoạt chất ngấm thật sâu vào trong lõi nhé. Sử dụng chất kích rễ tự làm vừa thân thiện với môi trường, vừa an toàn cho sức khỏe, lại tiết kiệm chi phí. Nó đóng vai trò như việc dệt hoa trên gấm, tiếp thêm sức mạnh cho cây. Tuy nhiên, để cành dâm sống sót 100%, các bác bắt buộc phải nắm vững kỹ thuật cơ bản, nhất là khâu trộn giá thể ươm. Đất ươm phải thật tơi xốp, dùng cát hoặc xơ dừa đã xả chát để thoát nước tốt, tránh ứ động gây thối rễ nhé. Trong số 9 loại thần dược vừa rồi, các bác thấy ấn tượng nhất với loại nước kích rễ nào? Hoặc bác nào đã áp dụng thành công rồi? Nhớ để lại bình luận bên dưới, chia sẻ cùng cô ba và mọi người với nhé. Và đừng quên nhấn like video này, cũng như bấm đăng ký kênh Cô Ba Garden
để không bỏ lỡ những mẹo làm nông nghiệp sạch hay ho tiếp theo. Cảm ơn các bác đã theo dõi đến hết video. Chào tạm biệt và chúc các bác dâm cành cắm cây, chăm sống.